Chối bỏ sự thật là cậu ấy đã hy sinh. Anh Đức, bao năm qua mặc mọi người hiểu lầm, anh vẫn chăm sóc em trọn tình trọn nghĩa. Hạnh, quá khứ đã xa mà chẳng thể nguôi quên. Chúng ta đều mất đi người mình yêu thương nhất. Có mồi
rồi. Ơi anh Đức, em đã nói với Phúc chuyện hai người sắp làm đám cưới, nên Phúc không cho em nói là cậu ấy còn sống. Sắp đến ngày giỗ hàng năm của đại đội mình, cậu ấy muốn về trước để thắp hương cho đồng đội. Phúc, tôi xin lỗi cậu, tôi xin lỗi mọi người. Để mỗi năm chúng ta lại về nơi đây tụ họp. Anh Đức, chúng em cảm ơn anh, cảm ơn những người ở lại vẫn luôn nhớ tới những người đã khuất. Chúng em vẫn gần bên nhau như lúc xưa ra mặt trận, quyết tử cho tổ quốc, quyết sinh nên ra đi lòng đều thanh thản. Sáng vua Hùng từ thuở xa xôi, các thế hệ
ngoài xâm. Thắp lên những thanh xuân màu lửa để cuộc đời.